nó bắn tứ hướng hết á. Mẹ nó có bắn trong công viên không? Nó có bắn trong công viên không vậy? Có, trong công viên đang bắn đó. Bắn nhiều không? Hả? Công viên nó bắn nhiều không? Nhiều, bên trong vòng mấy nhà bắn lận. Ai chỉ gì vậy? Rồi, lập trật tự, sợ quấy rối. Ai chỉ cái gì vậy? Không rồi. Ê chỗ con mà, mày làm gì vậy? Đây. Nãy chừng nào mới hết bắn hả? Ừ, Nào? Nó bao lâu nữa? ai biết đâu, bắn gì nó bắn. Lâu lắm hả? Huy nó có tắt chưa mẹ? Huy thì sao mẹ? Hết rồi đó. Hết, nó có chút xíu rồi hả? Trong công viên còn bắn không mẹ?